biến người dơ tăng lờ giáo hoàng Francis. Ngày 26 tháng 4, 2025, hàng chục lãnh đạo thế giới và 200.000 người đã tập trung tại quảng trường Thánh Peter, Vatican dự tang lễ giáo hoàng Francis. Các giáo sĩ ổn định chỗ ngồi, chuẩn bị cho thánh lễ an táng giáo hoàng Francis tại quảng trường Thánh Peter. Người dân tập trung tại quảng trường Thánh Peter ngày 26 tháng 4. Cựu Tổng thống Joe Biden và phu nhân Jill Biden tại quảng trường Thánh Peter. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky dự tang lễ giáo hoàng Francis. Thủ tướng Italy Giorgia Meloni tại sự kiện. Người dân chờ đợi thánh lễ an táng giáo hoàng Francis tại quảng trường Thánh Peter. Các nữ tu cầu nguyện trước thánh lễ an táng giáo hoàng Francis. Các giáo sĩ tại sự kiện. Các hồng y vào vị trí của mình tại lỗ tang. Di hài giáo hoàng Francis được đưa ra quảng trường Thánh Peter để cử hành thánh lễ an táng. Các lãnh đạo thế giới tại sự kiện. Sách phúc âm được đặt lên trên linh cữu giáo hoàng Francis. Các hồng y di chuyển ra quảng trường Thánh Peter, biến người dự tang lễ giáo hoàng Francis. Quang cảnh quảng trường Thánh Peter. Các giáo sĩ quỳ bên linh cữu giáo hoàng Francis. Hồng y niên trưởng Giovanni Battista Re chủ trì thánh lễ tại quảng trường Thánh Peter và bẻ bánh trong nghi lễ phụng vụ thánh thể, làm lễ cạnh linh cữu giáo hoàng Francis. Quang cảnh quảng trường Thánh Peter trong tang lễ giáo hoàng Francis. Nhóm khiêng quan tài di chuyển linh cữu giáo hoàng. Người dân đứng hai bên đường tiễn đưa giáo hoàng. Ngôi mộ của giáo hoàng Francisco đã được Vatican công bố thiết kế. Các em nhỏ mang giỏ hoa đến đặt trên ban thờ trong vương cung thánh đường Đức Bà Cả. Quang cảnh vương cung thánh đường Đức Bà Cả.